Ở nhà quê mới lên em không biết chạy. Ở nhà quê mới lên, em ở nhà quê mới lên. Nhìn ông Tây ông Anh, em cần không biết uống sang ngang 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 ngang. Ở nhà quê mới lên em không biết chạy. Ở nhà quê mới lên em. Nhìn anh đã khơ hang, em tưởng tin cái bàn ngang ngang. Ở nhà quê mới lên em không biết chạy. Biết chạy không biết gì. Nhìn chúng nó hút nhau, em tưởng chúng nó cắn nhau. Mới lên em không biết chạy. Ở nhà quê mới lên, em ở nhà quê mới lên. Nhìn cái kem nó soi, em tưởng cái kem bốc hơi. Ôi trời ơi. Ở nhà quê mới lên em không biết chạy. Ở nhà quê mới lên, em ở nhà quê mới lên. Em nhìn vào trong quán bà, nhìn vào trong quán bà. Em tưởng đàn heo nó là ở nhà quê mới lên em không biết chạy. Ở nhà quê mới lên, em ở nhà quê mới lên. Em nhìn chúng nó đá banh, em tưởng nó đánh nhau. Ở nhà quê mới lên em không biết chạy. Hết chưa? Hết. Thôi thì cả nhà cho bác một chồng nữa. Đến anh Hùng anh cũng cả buôn hăng ra anh vỗ tay thế này thì nguy hiểm. Cháu chưa nghe bao giờ thế. Hôm nay mới mạng một chiếc hay cực kỳ.